Chào các bạn đến với video tiếp theo của mình ha. Hôm nay mình sẽ lắp ổ cứng này vào cái cây của mình hôm trước mình lắp thành công các bạn. Ổ cứng mình là có dung lượng là 256GB, model là SX 6000 các bạn. SX 6000 ha. Có tốc độ đọc là 2001, tốc độ ghi là 1200 các bạn. Giờ mình sẽ cài Win và mình sẽ test tốc độ thử có đúng không thông số không các bạn. Cái của mình là chỉnh NVMe ha. Rồi bắt đầu mình gáp các bạn. Rồi các bạn, do mình cái cái chỉnh của mình là đòi nhân 4 tốc độ các bạn, nên mình lắp cái thứ hai nha. Cái trên nó không có chạy được. Dao nữa mà hết nha, chặn nắp lại. Rồi để mình dọn xuống cho nó gọn, để rồi mình mở lên rồi mình cài vừa Win cho các bạn xem ha. Mình sẽ xài bằng phím này ha. Con phím này mình mua lúc lâu rồi bạn, lúc tháng 5 rồi, cách đây hơn 5 tháng ha bạn. Mình mua cái này là mình mua cho cái máy cũ ở ngoài nhà mình không xài. Mình mua cái này bị mắc rồi đó các bạn ơi. Cái này 280 mình mua trên Fanpage nha. Lúc mà mình đi vô những cái trang group nhóm mà bán hàng mua bán linh kiện đó các bạn, thì cái mẫu này thì khoảng cỡ 160 thôi các bạn, nên các bạn đừng có mua cái hàng lại này ha. Lần này mình bị mua giá mắc rồi, mình mua tới 280 nữa. Bây giờ mình sẽ lấy cái này gáp vô cái đó các bạn. Rồi các bạn, mình đã ra vô điện rồi. Bây giờ mình mở nguồn. Sao mình thấy hơi chậm mà dẫn lên nè, mình thấy nó không lên không. Ủa gì là có đèn ống cứng vậy ta, mình đã gắn ống cứng cho mình mà. Bây giờ mình sẽ mình quên mình tắt, mình khởi động là mình cài Win đó các bạn. Mình quên là mình chưa gắn USB. Mình khởi động lại, mình cắm USB rồi bạn. Mình bước khởi động lại. Không được các bạn.
Hồi nãy hình như mình gắn USB hơi lỏng đó các bạn. Thì mình lần lại ha. Đó rồi. Ngang rồi. USB UFI ha, SanDisk. Vô các bạn. Giờ mình cài ha. Hình như là lỗi không nhận ổ cứng đó các bạn. Mình gà cái ổ cứng là nóng, rất là nóng các bạn. Đây mình mở cho các bạn coi, hồi nãy mình kiểm tra trong BIOS là hình như là trong cái ổ cứng á, là mà mẹ nó không có hiện lên các bạn, giống như nó bị ẩn. Kiểu này là lỗi ổ cứng rồi các bạn. Các bạn vô để coi thử nó có vô, dẫn vô Win. Các bạn đợi một xí nha. Ồ, qua cái này. Cần tiếp nêu chắc tiếp tục các bạn. Thử coi. Tắt máy nữa mà. Nó vô lại. Còn qua là biết. Hình như là các bạn bình thường là mình vô đây các bạn, còn mình xuống cái chỗ cái ổ cứng là MB nữa các bạn. Đó, nó không nhận ha. Cái này chắc nó ẩn các bạn. Cái này cái chữ này nó bị tối lại chứ không phải nó sáng. Các bạn nhìn qua cho video các bạn nhìn thấy nó không rõ ha. Hai cái chữ này là nó bị ẩn nè, nó không sáng như cái này. Cái này bị ẩn nha. Rồi có thể là cái ổ cứng này xong nữa các bạn, để mình coi gửi bảo hành thử có được nữa không nha. Cảm ơn các bạn nha, chào các bạn. Sau 2 lần thử 2 khe đều không lên ha các bạn, nên mình quyết định đi bảo hành ha. Nó không có nhận ổ cứng nha các bạn. Mình thử cái ghế phía trên được không lên ha. Rồi, chào các bạn. Do cái ổ cứng hôm trước NVMe của mình bị lỗi nên mình đi gửi bảo hành thôi. Do mình cần gấp nên mình cài pin vô cái ổ 1T này xài thử không các bạn. 1T lách ha. Rồi bây giờ bạn đợi mình khui ra rồi gắn ha. Cắt ra các bạn.
dán theo cháu mà có móc chữ L. Đây nó cắt điện không? Cháu này mình gắn cái này ốc xanh vào nè. Ghim nguồn đúng không? Chai này nó cứng chưa các bạn? Rồi lên nè các bạn. Nãy quên cắm dây nguồn ha. Bây giờ lên để nó chạy không? Hiện tại đang chạy các bạn. Ở ngoài nhà này có khách nên hơi sùm thôi. Mình cho nó chạy đi, mình dừng để hồi tới khi nào mình máy lên thì mình sẽ quay tiếp các bạn. Rồi lên đây các bạn, mình chọn tiếp. Một này mình chọn Việt Nam luôn ha. Trên box này mình chọn chữ US ha. Rồi tiếp theo các bạn. Tiếp tục đi. Chỗ này mình đợi mình xíu mình coi. Bước hồi nãy thì mình bấm lại góc bên tay trái các bạn, mình đừng có bấm góc bên tay phải nha, là được ha. Rồi mình tiếp tục đợi các bạn. Khi mình cần mạng không á, mình bấm không cần mạng mình cài tiếp tục á. Giống như hồi nãy nha các bạn, hãy thử mình thử sao cái này giống cái hồi nãy. Rồi giống như hồi nãy mình bấm bên đây nè. Đó các bạn, mình đặt lên PC ha. Wow. Bác cái này mình không cần ha, chị bỏ qua. Rồi cái này mình tiếp tục các bạn.
Rồi dán luôn. Wow các bạn, ở ngoài có khách nên hơi sừng các bạn thông cảm nha. Mình đi vô trong phòng mình làm. Rồi cuối cùng mình cũng hoàn thành rồi các bạn. Cái này hình như cảm giác cái màn hình này nó hơi bự nên hình như nó thiếu driver các bạn. Để mình kiểm tra driver ha. Mình cũng không rành để mình mò lại. Rồi các bạn đợi mình một chút ha. Rồi sau khi mình mò thì cũng xong rồi các bạn. Rồi video của mình đến đây kết thúc các bạn. Chào các bạn. Để video mình hơi dài để đợt sau để mình cài đặt những ứng dụng xong rồi mình sẽ test cái ổ cứng này nó chạy tốc độ có nhanh không các bạn. Rồi chào các bạn ha.